Press your shoulder, chụp chân nha. Chân xa thôi, chân xa. Đau xuống. 5 4 3 2 1. Chân phải thẳng chân cao lên. Đau xuống, nhìn chân này, nhìn chân trái. Chân phải cao lên. 5 4 3 2 1. Knee lên. Toes. Hai chân thẳng. Nhìn thẳng. Hands down near your feet. Look up. Tay thẳng. Look up, look up. 5 4 3 2 1. Tay phải. Twist your spine. Your hands and shoulder equal line. 5 4 3 2 and 1. Tháo tay xuống. Xoay chân trái, ngập chân phải này. Shift out. 5. Mông thấp xuống. 4 3 2 1. Tháo xuống. 5 4 3 2 1. Tay trái xuống này. Keep your right hand up. 5 4 3 2 1. Hai tay chậm. 5 4 3 2 1. Shift out. Ngập xuống. Tháo xuống. 5 4 3 2 and 1. Lên shift out. Chân phải gập trên mi độ. Tháo xuống. Tay trái này. Tay phải cầm chân trái. Both shoulder equal line. Nhìn xuống. Look back. 5 4 3 2 1. Chân xuống, tay lên, shift out. Chân này. Tháo ra. 5 4 3 2 1. Shift out. Trái gập. Tháo ra. Tay trái. Tay phải. Tay trái xuống, phải lên. 5 4 3 2 1. Chân trái đây. Catch your feet. Vai lên. 5 4 3 2 1. Chân xuống, shift vào. Hai tay. Thở ra. Mở. Đầu xuống. 5 4 3 2 1. Chân trái thẳng chân lên, đầu xuống. 5 4 3
2 1 1000. Hai chân tay thẳng nì lên. Hai chân tay thẳng nì lên. 5 4 3 2 1. Chỉ vào tay trái này. Thẳng tay này. 5 4 3 2 1. Tháo thẳng tay xuống. Xoay chân phải, ngập chân trái. Shift vào. 5 4 3 2 1. Tháo 5 4 3 2 1. Tay phải xuống, trái lên. Breathing normal. 5 4 3 mông thấp xuống. 2 and 1. Hai tay chập tay. Hands on your heart center. Open your chest. 5 4 3 2 1. Shift out. 1000. 5 4 3 2 1. Lên shift out. Chân trái gập to middle. Tay phải 1000. Cầm chân phải này. Both shoulder equal line. 5 4 3 2 1. Shift out. Chân này. 1000. 5 4 3 2 1. Shift out. Chân trái gập. Tay phải 1000. Khi tay xuống, shift out tay trái lên. Nhìn tay trái. Tay phải xuống. 5 4 3 2 1. Chân phải lên. Cầm chân này. Catch your feet. Trải vai lên. Xoay lưng. 5 4 3 2 1. Chân xuống, tay lên, shift vào. 1000. Mở. 5 4 3 2 1. Knee lên. Tay này. Mở hai chân này. Open your feet according to your mat size and press your shoulder head out. 5 4 3 2 1. Tay phải xuống gần chân trái này. Xoay lưng nhìn sân trái. 5 4 3 2 1. Rồi, đầu bên vào thầu.
5 4 3 2 and 1. Vào, thở ra. Drop your knee and back. Five, 4 3 2 and 1. Nhì lên, shift vào, mở. Thẳng tay, mở vai. Hai đỡ lưng, tay gập thôi. 5 4 3 2 1. Thở ra. Chân phải gập. Hai tay này. Catch your ankle. Shift vào, mở vai, chân cao. Cao lên. 5 4 3 thẳng tay. 2 1. Thở ra. Đổi chân. Shift vào. Five, 4 3 2 1. Thở ra. Hai chân. Catch your ankle. Okay, open your chest and shoulder. Shift vào, up. Keep your stomach down. Bụng xuống, chân cao lại. 5 4 3 2 1. Thở ra. Go to child pose. Em bé. Five, 4 3 2 1. Lên, shift vào. Thở ra. Tay trái cầm chân phải này. Nhìn chân này. Chú ơi nhìn chân đấy. Mầm lên. 5 4 3 2 1. Shift vào. Thở ra. Five, 4 3 2 1. Shift vào. Thở ra. Chân thẳng. Nằm xuống. Hai tay chụp chân. Chân phải lên. Tay trái. Catch your toes. Shift vào. Thở ra. Xuống.
Keep your shoulder down, hai vai xuống nhà, nhìn sân phải. 5, 4, 3, 2, 1. Liền hít vào, thở ra, chân tay xuống, đổ bên, hít vào, thở ra. 5, 4, 3, 2, 1. Hít vào, thở ra. Again, chân phải gập chân lên, gập chân, tay trái catch your knees, hít vào, thở ra. Nào chân trái gập, tay phải, keep your shoulder down, nhìn trái. 5, 4, gập chân phải đi, catch your knee. 2, gập chân. 1, rồi lên hít vào, thở ra, đổ bên, hít vào, thở ra. Vai xuống. 5, 4, 3, 2, 1. Hít vào, thở ra. Chân phải gập, hai tay ôm chân, hít vào, đầu lên, hai đầu, đặt vào. 5, 4, 3, 2, 1. Thở ra, đầu bên, hít vào. 5, 4, 3, 2, 1. Thở ra. Hai chân ôm, hít vào, hai đầu. 5, 4, 3, 2, 1. Thở ra. Lên lưng này, rolling. 5, 4, 3, 2, 1. Relax.